tôi quan tâm nhất là tình trạng sức khỏe của em bé. Cán bộ có điều kiện để tôi được vay vốn để phát triển cho nạn nhân. Tôi chúc anh và bé có một cuộc sống đầy đủ và tiện nghi hơn. Tay biệt thật. Chim Bình Huyền nhở, năng lượng mình như tơ ốc.
Nhà anh Triệu Dương này xa thế nhỉ? Tôi sắp đến rồi đấy. Chào Đây, anh bộ. chúng tôi còn đến đây có chút việc. Em uống nước. Mời anh uống nước.
Nay chúng tôi đến đây là có chút việc. Vâng. Anh nhân tiện kiểm tra xem giờ này cuộc sống của anh như nào. Vâng, thì cán bộ cứ nói đi ạ. May tôi đến là để thăm anh. Vâng. Giờ này cuộc sống của anh có tốt không? Cảm ơn hai anh là công ty này cũng khá tốt. Tôi cũng vừa xây xong căn nhà mới này. Với cả là tôi cũng đang phát triển chăn nuôi thêm. Thế còn tình trạng của em bé giờ này ra sao? Em bé thì cũng phát triển khá tốt. Cũng ăn sữa bột tôi mua ấy, thì cũng phát triển rất tốt. Thì cũng rất là cảm ơn các anh vừa rồi đã quan tâm. Tôi thấy cuộc sống của anh dạo này cũng ổn định, nhà cửa Vâng. cũng đầy đủ. Tâm nhất là tình trạng sức khỏe của em bé. Vâng ạ. Thì thưa cán bộ là em bé thì tôi cũng mua sữa bột đầy đủ và em bé ăn uống cũng khá tốt, thì cũng khá là ngoan. Tôi cũng thấy là em bé phát triển tốt nên tôi rất là yên tâm. Thì cũng mong là cán bộ cố gắng là tạo điều kiện để cho tôi nhận nuôi em bé. Hôm nay tôi đến đây, tôi thấy nhà cửa của anh khá là khang trang. Vâng. Còn vấn đề về thông tin của người thân của em bé thì chúng tôi đang điều tra Vâng. mà vẫn chưa có tung tích gì. Vâng. Rất là cảm ơn cán bộ và chính quyền địa phương đã quan tâm. Thì vừa rồi thì tôi cũng ra quân đấy. Thì tôi cũng muốn là về quê phát triển sự nghiệp và gây dựng cái trại theo ước mong của cha mẹ tôi. Thì có điều gì mà cần giúp đỡ thì tôi mong cán bộ sẽ giúp đỡ tôi. Tôi sẽ đi tham quan một chút. Đây anh nhé. Thì tôi cũng muốn là làm giấy tờ và làm với cái sinh viên bé. Thì em bé cũng đã được gần 3 tháng rồi. Thì cũng mong là cán bộ thu xếp là làm giúp tôi với. Thế bây giờ anh muốn tên em bé là gì? À, tôi sẽ lấy họ Triệu giống họ tôi là Triệu Trúc Lam. Học sinh của em bé là Thưa cán bộ là theo thông tin mà em bé để lại là ngày 12 tháng 12 2025. anh tên gì? Triệu Văn Dương. Anh nước. Anh nước. Đã tham quan qua nhà anh, Vâng. tôi thấy nhà cửa cũng kiên cố và vật nuôi cũng đầy đủ, Vâng. nhưng mà còn thiếu nhà vệ sinh và nhà bếp ạ. Vâng. Thì tôi còn thiếu nhà tắm nữa, nhà vệ sinh, nhà bếp. Thì cũng thời gian tới thì tôi cũng thu xếp và làm sớm nhất. Vì thời gian rồi tôi cũng khá là bận làm công việc. Xong càng sớm càng tốt để cuộc sống được đầy đủ hơn. Vâng. Nếu có khó khăn gì hãy liên hệ cho chúng tôi. Vâng. Thì được cán bộ quan tâm thì tôi cũng rất là yên tâm. Và tôi sẽ cố gắng phát triển trại tốt hơn và làm các công trình nó nhanh và đầy đủ hơn, để cho cuộc sống tôi nên chiều tiện nghi hơn. Căn cước của anh để làm hồ sơ. Vâng ạ, thì cán bộ đợi tôi ký. Chỗ này, căn cước tôi này. Đây, căn cước của anh. Vâng, tôi cảm ơn. Bây giờ thông tin của anh cũng đã xong. Vâng. Nếu mà có gì khó khăn thì cứ liên hệ với chúng tôi. Vâng ạ. Thì cũng thưa với hai anh là tôi về đây làm anh trại ấy, thì cũng thiếu khá nhiều là vốn liếng. Vì vừa rồi thì cũng mua vật liệu các thứ là cũng tốn khá nhiều tiền ấy. Thì tôi cũng muốn hỏi xem là cán bộ có nguồn vay nào không. Nếu mà có nguồn vốn nào thì tôi cũng mong là cán bộ tạo điều kiện để tôi được vay vốn để phát triển trang trại thêm. Anh cứ yên tâm, để tôi về xem có nguồn vốn nào thì tôi nói anh sau. Vâng ạ.
Thì cũng rất là cảm ơn cán bộ nhiều. Đây là chỉ kiểm tra thế thôi. Vâng, Còn bây giờ thì chúng tôi xin phép. vâng, cảm ơn cán bộ nhiều. Tôi chúc anh và bé có một cuộc sống đầy đủ và tiện nghi hơn. Vâng, tôi rất cảm ơn tôi rất nhiều. Chào anh nhé. Chào anh. Tay về cẩn thận ạ. Vâng ạ. À, mâm nào. Sữa chua pha đấy nhỉ. Chua pha ngon không? Ngon lắm nhỉ. Ta đi con. Mâm. Huyền nhỏ đang lồng mượt như tơ óc, gọi ra bảo vâng cũng giống như chúng mình nhỉ.